Xin chào mọi người, hôm nay là ngày mùng 8 tháng 12 dương lịch. Công ty tôm giống Greentech tiếp tục xuất lô hàng 1,7 triệu bót thẻ sang thị trường Đài Loan. Toàn bộ lô hàng đã vượt qua quy trình kiểm dịch nghiêm ngặt, đồng thời đáp ứng được đầy đủ các yêu cầu khắt khe của đối tác quốc tế. Tôm giống Greentech xin kính chúc quý khách hàng vụ mùa bội thu. 嗨，大家好，今天礼拜一9点50分，我们的公司就Greentech，我们今天有出股台湾基地170万白虾送去台湾，请你们看一下我们的虾包装流程。